Trao hứa hẹn vì đơn giản những thứ như vậy em chưa từng có. Không phải không yêu mà việc khoảng cách đã khiến mọi thứ trở nên khó. Yêu xa mà chỉ là kỷ niệm online, từng dòng tin nhắn, từng cuộc gọi trở thành thói quen không dễ bỏ. Em đã từng nghĩ chỉ là bát một chứ không hề nghĩ có bát hai, nhưng rồi nhận ra em không thể bỏ tất cả quá khứ từng tồn tại. Em thương anh bằng trái tim chứ không phải từ lời giả dối, nên giờ đâu lòng tim em đắp lại tôi thì nhắm mắt mặc thời gian trôi. Là lỗi do em yêu có lệ nên đâu thể trách người đến sau, chỉ mong vẫn được vợ theo anh dù nước mắt em rơi từ lâu. Là người đến trước nhưng nhường hạnh phúc chấp nhận từ bỏ một tình yêu, dù đâu đến mấy nhưng không nhìn thấy thì sao anh có thể hiểu. Đồn ra, đồn ra. Hello mọi người. Anh nhớ anh xây mẹ mẹ lên. Thôi không hát nữa là sẽ không hóc thôi, đúng không? Em sinh năm cố chấp á, cố chấp nghe, cố chấp chưa nghe bao giờ sao? Hello mọi người nha. Đã chút xíu là chuẩn bị offline rồi. Bây giờ hát cái gì nhỉ? Hát cái gì nhỉ? Có nào về yêu sao? Có chứ. Từ từ. Cái bài đó tên gì quên rồi ta? Yêu xa là yêu xa là cha sĩ Thảo My, nhạc của cha sĩ Thảo My nghe hát không được nha.